Lukaku lập kỷ lục không mong muốn ở Euro 2024. Tiền đạo Lukaku vẫn chưa ghi bàn ở Euro 2024. Không những vậy, tiền đạo người Bỉ còn thiết lập một loạt thống kê buồn. Lukaku ra sân đủ 3 trận đấu ở vòng bảng cùng đội tuyển Bỉ. Tiền đạo sinh năm 1993 thi đấu rất năng nổ trên hàng công của Bỉ, nhưng sau 270 phút ra sân, anh vẫn chưa ghi được bàn thắng. Theo thống kê, Lukaku đã có tới 7 cú sút trúng khung thành, nhưng 6 lần bỏ lỡ cơ hội. Đây đều là những kỷ lục tệ hại được tiền đạo người Bỉ thiết lập ở vòng bảng Euro 2024. Thực ra, Lukaku đã 3 lần đưa được bóng vào lưới các đối thủ ở vòng bảng Euro 2024. Tuy nhiên, anh đã 3 lần bị trọng tài từ chối bàn thắng. Lukaku cũng trở thành cầu thủ bị trọng tài từ chối công nhận bàn thắng nhiều nhất Euro 2024 tính đến hết vòng bảng. Phong độ không tốt của Lukaku khiến Bỉ chỉ kết thúc vòng bảng Euro 2024 ở vị trí thứ 2. Do vậy, đội bóng này đã phải đối đầu với Pháp ngay ở vòng 1/8, đồng thời rơi vào nhánh đấu tử thần. Xác định 8 cặp đấu vòng knock-out Euro 2024. Lượt trận cuối hai bảng E và F khép lại, những cái tên cuối cùng giành quyền vào vòng 16 đội Euro 2024 đã được xác định. Tại bảng F, Georgia bất ngờ đánh bại Bồ Đào Nha với tỷ số 2-0 để giành vé đi tiếp khi là một trong 4 đội đứng thứ 3 có thành tích tốt nhất. Cũng phải nói rằng, Senegal đã cất giữ hầu hết các trụ cột nên Georgia mới có cơ hội tạo nên cơn địa chấn ngay trong lần đầu tiên tham dự Euro. Ở trận đấu còn lại của bảng F, Thổ Nhĩ Kỳ vượt qua Cộng hòa Séc với tỷ số 2-1 nhờ được chơi lượt người. Qua đó đứng nhì bảng F và có vé vào vòng knock-out tại Euro 2024. Trong khi đó tại bảng E, cả hai cặp đấu đều kết thúc với tỷ số hòa Slovakia 1-1, Romania và Ukraine 0-0 Bỉ ở lượt trận cuối, tạo nên màn kết thúc vô cùng thú vị khi cả 4 đội đều có được 4 điểm. Đây là lần đầu tiên thành tích trên xảy ra trong lịch sử các kỳ Euro trước đó. Điều này đã cho thấy sức cạnh tranh hấp dẫn của sân chân lớn nhất cấp độ đội tuyển ở lục địa già. Và đây được xem là thành tích rất khó để lặp lại trong các kỳ Euro tiếp theo. Và một trong 4 cái tên kể trên đã phải dừng bước ở vòng bảng và may mắn đã không đứng về phía Ukraine khi họ xếp cuối bảng E. Lý do là bởi đoàn quân của huấn luyện viên Serhii Grov là đội có hiệu số kém nhất so với những đối thủ còn lại khi chỉ có hiệu số âm 2. Trước đó, các đội góp mặt ở vòng knock-out gồm Đức, Thụy Sĩ, Italy, Đan Mạch, Tây Ban Nha, Anh, Pháp, Slovenia, Bồ Đào Nha, Hà Lan, Áo và Slovakia. Ở vòng 16 đội, Đức chạm trán Đan Mạch, Anh đụng Slovakia, Tây Ban Nha gặp hiện tượng Georgia. Trong khi đó, Ronaldo và Bồ Đào Nha chỉ phải đối đầu Slovenia, Pháp đấu Bỉ, Romania vs Hà Lan, Áo vs Thổ Nhĩ Kỳ và Thụy Sĩ vs Italy. Huấn luyện viên Park Hang-seo xin việc ở đội tuyển Ấn Độ, cạnh tranh với 213 ứng viên. Ông Park Hang-seo nộp đơn ứng cử làm huấn luyện viên trưởng đội tuyển Ấn Độ. The Times of India cho biết ông Park Hang-seo vừa nộp đơn xin dẫn dắt đội tuyển Ấn Độ. Liên đoàn bóng đá Ấn Độ đang tìm huấn luyện viên trưởng mới cho đội tuyển quốc gia sau khi sa thải ông Igor Stimac. Nhà cầm quân người Croatia mất việc sau thành tích bết bát ở vòng loại World Cup 2026. Theo Times of India, ông Park Hang-seo là một trong 214 ứng viên gửi hồ sơ đến Liên đoàn bóng đá Ấn Độ. Huấn luyện viên Park Hang-seo là người hùng của bóng đá Việt Nam. Ông vừa có thể dẫn dắt đội tuyển quốc gia và cả đội U23 mang về danh hiệu ở khu vực. Thành tích của ông Park khi đối đầu với các đội bóng mạnh hơn rất đáng nể. Ông tạo ra thứ bóng đá phản công hấp dẫn. Times of India dẫn lời quan chức Liên đoàn bóng đá Ấn Độ AIFF. AIFF cho biết đã nhận được tổng cộng bàn 210 của lý lịch ứng tuyển. Họ đăng tải thông tin tuyển dụng công khai trên các trang mạng xã hội. Các tiêu chí được nhắc đến bao gồm thời gian làm việc cho các đội trẻ của các nền bóng đá lớn từ 10 đến 15 năm. Ngoài ra, việc từng dẫn dắt đội tuyển quốc gia hoặc có kinh nghiệm tại vòng loại World Cup, các giải đấu cấp độ châu lục. Quan chức AIFF cho biết, chúng tôi không xem xét bất kỳ đơn ứng tuyển nào cho đến thời hạn cuối cùng. Tuần tới, AIFF sẽ sắp xếp các bản lý lịch, phân loại huấn luyện viên và tiếp tục quá trình tuyển chọn. Theo đánh giá của The Times of India, AIFF dành sự quan tâm lớn cho huấn luyện viên Park Hang-seo bởi ông đạt được nhiều thành tích khi dẫn dắt đội tuyển Việt Nam. Trong 5 năm làm việc, ông Park đưa đội tuyển Việt Nam vào tứ kết ASEAN Cup và chỉ thua Nhật Bản 0-1. Tờ báo này nhắc đến thành tích vào vòng loại cuối cùng World Cup 2022 của ông Park Hang-seo. Đồng thời, đội tuyển Việt Nam liên tục dẫn đầu Đông Nam Á, lọt vào top 100 thế giới. Tuy nhiên, rào cản lớn nhất khiến các nhà quản lý bóng đá Ấn Độ tiếp cận với ông Park Hang-seo là chuyện lương bổng. Huấn luyện viên người Hàn Quốc nhận 50.000 đồng mỗi tháng và con số này vượt xa huấn luyện viên Igor Stimac từng nhận tại Ấn Độ. Huấn luyện viên trưởng mới của Ấn Độ cần có kế hoạch làm việc, tối ưu nguồn lực có sẵn và mức lương phải nằm trong ngân sách chi trả, AIFF cho biết. Sau khi chia tay VFF đầu tháng 1 năm 2023, ông Park Hang-seo chưa có công việc mới. Nhà cầm quân này vướng tin đồn dẫn dắt câu lạc bộ Công an Hà Nội, đội tuyển Hàn Quốc và một số đội bóng khác. Tuy nhiên, ông Park hiện nay vẫn chỉ đảm nhận vai trò cố vấn trong câu lạc bộ Bắc Ninh.